cái lòng. Cùng với cái việc ngày 2 tức là khi mà máu nó trộn, nó thường chụp cái này, chụp vào angio này thường là chụp gọi là indirect photogram, tức là chụp tĩnh mạch cửa gián tiếp qua động mạch bằng đường trên, bơm thuốc động mạch bằng đường trên, sau đó chờ tĩnh mạch cửa đi về tĩnh mạch bằng đường trên, nó trộn với cái máu không có cản quang từ động tĩnh mạch lắp và tĩnh mạch bằng đường dưới. Như vậy để tạo phân lớp laminar flow đấy, mà phân lớp mạch có thuốc và không là không có thuốc. Và cái máu trộn này nó đi vào trong cái mở cái khối hỗn độn và phân lớp như này, nó tạo ra từng cái vệt, từng cái dải như vậy. Và nếu như có hình ảnh đó cho phép chúng ta chẩn đoán chắc chắn đây là cái khối của u. Và một số hình ảnh khác, ví dụ như cái khối này xâm lấn là gây giãn rất là lớn cái thước tĩnh mạch cửa nằm bên cạnh một cái khối u gan thâm nhiễm này, chắc chắn đây là lead up tumor event. Tương tự của trong trường hợp mà của cholangiocarcinoma, hình ảnh cộng hưởng tư cũng như thế, chúng ta thấy là cái khối xâm lấn tĩnh mạch cửa bên trái nó to đúng như này, nằm cạnh một cái khối u gan ở đấy, thế là T2 phát sát, đây là có giới hạn khuếch tán. Và hình ảnh đây là T1 trước tiêm, thì động mạch chúng ta thấy là nó ngấm thuộc từng dải đấy, wash out và wash out trên các cái thì dynamic. Tương tự hình tương tự cũng xâm lấn và gây tăng kích thước của cái tĩnh mạch cửa ra. Vậy thì sau khi chúng ta chẩn đoán chắc chắn đó là huyết khối tĩnh mạch cửa ác tính rồi, vấn đề tiếp theo chúng ta phân loại nó như thế nào? Thì đối với nhóm các tác giả người Nhật liên quan đến điều trị, người ta điều trị huyết khối tĩnh mạch cửa rất là mạnh. Người ta phân nhóm thành 4 cái nhóm chính. Nhóm thứ nhất là ở các cái nhóm ngoại vi sát ít thế này, gọi là, và cái nhóm thứ đây là nhóm V1, nhóm V2 tức là cái second order branch, tức là tới ngay cái nhóm segmental và bắt đầu qua cái nhóm mà là nhánh phân thủy. Nhóm thứ 3 tức là tới ngay cái nhóm phân thủy, tức là nhánh trái hoặc là nhánh phải. Và nhóm thứ 4 tức là huyết khối nhánh chính và có lan ra các cái nhánh bên là tĩnh mạch bằng đường trên. Thì tầm quan trọng của cái việc phân loại này là liên quan đến việc quyết định điều trị. Bởi vì lúc nãy chúng ta thấy là từ huyết khối tĩnh mạch cửa HCC tĩnh mạch cửa thì điều trị rất là khó khăn, đúng không? Các phương pháp điều trị cũng hạn chế. Nhưng mà từ khi mà phân loại cụ thể này, người ta thấy là với các cái nhóm VP1 và VP2 huyết khối này rất là khu trụ, thì cho phải chúng ta điều trị một cách triệt để hơn, mạnh mẽ hơn, vừa ngoài có thể phẫu thuật, có thể đốt và thậm chí là nút mạch. Về chúng ta quay lại một chút về cái Barcelona, cái này là quá kinh điển rồi. Về mặt điều trị của HCC thì ai cũng nắm đến Barcelona rồi. Thì ở cái nhóm mà nếu như HCC mà có xâm lấn tĩnh mạch cửa thì nằm trong cái nhóm C, được xếp vào giai đoạn tiến triển. Và cái giai đoạn này thì chỉ có mỗi cái systemic, tức là hóa trị toàn thân thì được công nhận thôi. Còn lại cái nhưng mà rõ ràng systemic thì cái tiên lượng của nó chỉ đâu đó khoảng quanh 10 tháng so với các cái nhóm kia, như là nhóm trung gian với điều trị TACE 2,5 năm và nhóm điều trị triệt để là trên 5 năm. Như vậy rõ ràng cái outcome nó không bằng. Vậy thì riêng ở cái nhóm advanced này thì nó cũng rất là rộng, đúng không ạ? Huyết khối tĩnh mạch cửa như chúng ta phân tích lúc này đấy, nó có nhiều giai đoạn, có nhiều mức độ khác nhau, mà chúng ta gom chung vào một cái nhóm advanced này thì rất là đáng tiếc cho bệnh nhân. Có thể những bệnh nhân mà u gan nhỏ, khu trụ, chức năng gan còn tốt, có huyết khối tĩnh mạch cửa khu trụ mà chúng ta bỏ qua cái phương án điều trị triệt để thì rất là đáng tiếc. Như vậy do vậy hiện nay đó là vấn đề của guideline, nhưng mà thực tế thì lại khác. Thực tế thì chúng ta thấy là ngay cả guideline của ISO 218 này cũng đã ghi nhận là gì, các cái các tác giả người Nhật đặc biệt họ rất là aggressive, họ phẫu thuật các cái tổn thương gan, phẫu thuật tĩnh mạch cửa mà đến cái nhánh first order branch, tức là đến nhánh phân thủy luôn. Người ta vẫn cắt được phân thủy gan và người ta nhận thấy là cái survival của bệnh nhân và cải thiện rõ ràng. Thậm chí cả TACE người ta vẫn làm được cả ở cái nhóm segmental, tức là đến nhóm phân thủy, hạ phân thủy. Nếu như mà cho phép nó nút mạch rất là siêu chọn lọc như thế thì vấn đề vẫn rất là ổn và vẫn là cải thiện cái chức năng gan, cải thiện cái tiên lượng sống. Và anh chị hãy đọc trong cái guideline của ISO cho nó thấy là TACE là first line của cái nhóm trung gian, nhưng mà trong thực tế thì 40% TACE được chỉ định và thực hiện của TACE là ngoài cái tiêu chuẩn Barcelona, tức là người ta đa số ở giai đoạn sớm và có một số nhóm là ở giai đoạn advanced. Như vậy là guideline là một chuyện, nhưng mà thực tế thì 40% người thực hiện ngoài guideline đấy. Và cái guideline của người Nhật lại càng aggressive hơn, lại càng gọi là quyết liệt hơn nữa, người ta điều trị rất là mạnh cái này. Thì ngay đây là guideline của người Mỹ, của SIA, từ hồi can thiệp của Mỹ, thì người ta đưa cái PV, tức là huyết khối tĩnh mạch cửa vào cái nhóm là off label, tức là chỉ định mà không phải là chính thống thì vẫn là của TACE thì vẫn là nhóm trung gian và unresectable, không phẫu thuật được. Nhưng mà cái off label tức là cho phép mở rộng ra tùy trường hợp. Những trường hợp như lúc nãy tình trạng bệnh nhân tổ u khu trụ, rồi là chức năng gan ổn, rồi là huyết khối tĩnh mạch cửa nó tương đẳng B1 B2 thì cho phép chúng ta vẫn có thể là điều trị can thiệp nội mạch. Thì chúng ta nhắc lại cái OS, nếu không làm gì cả, best supportive care thôi thì chỉ có 4 tháng nhiều nhất, nhưng mà các nghiên cứu gần đây bắt đầu thấy OS nó tăng dần, nó rất là thay đổi, và rất là không đồng nhất. Nhiều nghiên cứu từ 5 tháng cho đến 5 năm, nó thấy đến 5 năm. Như vậy quả một cái HCC huyết khối tĩnh mạch cửa mà tiên lượng sống đến 5 năm là quả thành công, đúng không? Thì cái này tùy thuộc vào chức năng gan, tùy thuộc vào bản chất của khối u và tùy thuộc vào cái phương tiện điều trị. Thì Ivan hiện nay chúng ta ghi nhận một loạt các phương pháp điều trị cho cái nhóm bệnh nhân này như này. Systemic đương nhiên rồi, xạ trị có thể, TACE
có báo cáo nhiều rồi. Microwave tức là đục bằng vi sóng, tiêm cồn, RFA và resection và ghép gan. Thì cái nhóm resection và ghép gan thì đã thực hiện từ lâu, từ những năm 1990 mấy cơ, và đến nay thì người ta làm mạnh lắm rồi, nhất là càng ngày các cái phương tiện phẫu thuật càng phát triển. Thì y văn thế giới nói cái gì? Y văn thế giới đây đầu tiên thì chúng ta một phẫu thuật cắt, mục đích của phẫu thuật cắt ban đầu là để mà giảm gọi là giảm cái tumor burden, giảm cái cái gánh nặng của u và hạn chế các cái biến chứng u phát triển và các cái biến chứng của cái tăng áp cửa, và như vậy là improve, cải thiện cái tiên lượng cho bệnh nhân. Nhưng mà sau khi phẫu thuật thì thấy bệnh nhân là tốt, cải thiện thời gian sống nó kéo dài lên, và như vậy người ta cuối cùng là người ta đề nghị luôn là nên là redefine, tức là nên định nghĩa lại, nên xem xét lại các guideline, đặc biệt là ở vùng châu Á, bởi vì cái rõ ràng cái OS nó cải thiện khá nhiều so với cái các phương pháp điều trị truyền thống. Và nhiều cái nghiên cứu thấy là cái median survival là đến 25 tháng, như vậy quá tốt đúng không ạ? Nó như vậy chúng ta thấy là ở giai đoạn B của guideline của ISO là 2,5 năm, 2 năm rưỡi, mà nếu như có HCC mà tận huyết khối bên cửa mà median survival đến 25 tháng là quá tốt. Và 1 năm, 2 năm, 3 năm, như vậy 3 năm là đến 41%. Và mặc dù thì phẫu thuật ở cái nhóm này thì cái nhóm tỷ lệ tái phát khá cao đến 70%, bởi vì chúng ta thấy là xâm lấn tiền mạch cửa thì nguy cơ nó tái phát là khá cao rồi, nhưng mà như thế cũng cho thấy bức tranh toàn cảnh về cái điều trị của này, điều trị phẫu thuật thì tiên lượng rất là tốt. Tương tự đây người ta so sánh giữa các cái indication chỉ định của phẫu thuật thì người ta thấy là cái survival nó tốt hơn, có ý nghĩa so với TACE ở cái nhóm này, đặc biệt là cái nhóm bệnh nhân có V1, V2 và V3, nhóm tiền mạch cửa ngang tới mức cái đoạn là huyết khối phân thủy. Còn thật ra điểm mà cái nhóm mà huyết khối mà đang đến chính rồi á, thì người ta cũng có mổ, nhưng mà thật ra thì cái benefit không nhiều và không khác gì so với các phương tiện điều trị khác, nhưng mà phẫu thuật thì nó có nhiều nguy cơ hơn. So với phẫu thuật về TACE thế nào thì rõ ràng cùng một nhóm huyết khối tiền mạch cửa như nhau, cùng một nhóm mà cái tripod như nhau, thì rõ ràng là cái long term survival của outcome của HCC mà phẫu thuật thì chắc chắn nó sẽ tốt hơn, superior so với TACE. Còn TACE thì sao? TACE thì thật ra không phải là bây giờ người ta mới đặt vấn đề điều trị TACE ở cái nhóm huyết khối tiền mạch cửa đâu, mà từ những năm 2005 thì đây là một cái publish rất là mới của thời điểm này thôi, từ 2005 trên cái tạp chí JVI, là tạp chí đầu ngành của cái ngành chẩn đoán can thiệp. Thì thời này người ta bắt đầu làm cho khoảng 32 bệnh nhân, thì thấy là cái median survival là 9,5 tháng, khá là tốt, và trong đó cái range để có một số bệnh nhân đến 50 tháng. Người ta nhận thấy là tripod chính là cái prognosis factor, tức là yếu tố tiên lượng độc lập. Tỷ lệ tử vong 30 ngày là không có, và quan trọng là không có cái bằng chứng liên quan đến infarction, nhồi máu gan và suy gan. Như vậy đó chúng ta vẫn nghĩ là huyết khối tiền mạch cửa mà chúng ta còn đi nút mặt nữa thì chắc chắn là sẽ gây suy gan hoặc là hoại tử tế bào gan. Chỉ có hai nguồn thôi, mà chúng ta nút một nguồn bị tắc, một nguồn chúng ta nút nữa thì chắc chắn là tế bào gan là hoại tử liền. Nhưng mà thật ra sau khi làm nghiên cứu xong, ta thấy là không có cái infarction và không có acute liver trong cái nghiên cứu này thôi. Thực tế thì vẫn có chứ không phải không có. Và người ta thấy cái survival trong vòng 12 tháng trong 1 năm là khoảng 25%. Và như vậy kết luận ở nghiên cứu này, kết luận gần như là mang tính bản lề, là prognosis là contraindication, không nên xem đó là một trong chỉ định của TACE. Từ đó về sau là có rất rõ những cái nghiên cứu khác mà người ta thấy là khẳng định là TACE bắt đầu nó improve cái outcome của bệnh nhân cả, và có rất nhiều các cái nghiên cứu này, ví dụ như cái năm 2015 đến 116 bệnh nhân, người ta thấy là đến one year survival của họ lên 60%. Các nghiên cứu khác tương tự, các cái bài phát review cũng tương tự. Cái nghiên cứu meta analysis gần 2.000 bệnh nhân cũng cho thấy là cái median survival là cải thiện khá là tốt, và người ta kết luận là safe, rất là an toàn, và đặc biệt là cái nhóm một số bệnh nhân mà được chọn lựa cẩn thận. Cái phương pháp mới trong hiện nay để cho cải thiện cái survival, tức là chúng ta có thể thay vì dùng thay kinh điển thì có thể dùng hạt vi cầu nút mặt. Cái này là một chủ đề khác, chúng ta sẽ nói trong buổi khác, thì trong buổi này thì xin phép dừng ở đây. Thì cuối cùng để tóm lại cho cái phương án điều trị, nó thấy có một cái algorithm như này. Đối với HCC mà có huyết khối tiền mạch cửa, nếu giai đoạn C thì thôi không làm chi, nếu giai đoạn A và B, nếu như mà second order branch tức là ngắn hạ phân thủy, thì chúng ta có một loạt các cái phương án điều trị như thế này. Thậm chí tới first order branch tức là nhận phải hoặc nhận trái, chúng ta vẫn có thể là resection, vẫn có thể là truyền hóa chất tại chỗ, và nếu không được không tốt nữa thì làm cái systemic therapy. Còn nếu second order branch tức là tới nhận hạ phân thủy, có thể TACE, SBRT hoặc là TARE. Và nếu như downstage được cái nhóm này, có thể biết đâu điều trị được triệt để như là ghép gan hoặc là cắt gan. Và cuối cùng kết luận cho cái bài hôm nay thì có thể chúng ta thấy là HCC với cái huyết khối tiền mạch cửa là bệnh cảnh rất là phổ biến, đặc biệt là trong cái nhóm infiltrative. Chẩn đoán này có vai trò quan trọng trong cái việc phân biệt giữa huyết khối lành tính, huyết khối ác tính. Siêu âm, cộng hưởng từ và các lớp vi tính thì có độ nhạy độ hiểu khá cao trong cái chẩn đoán cái vấn đề này.
Và hiện nay thì đối về mặt điều trị thì còn rất nhiều phương án điều trị có thể đặt ra cho từng bệnh nhân cụ thể, trong đó TACE và DEPTACE là hai cái phương án có rất là khả thi. Vâng, bài báo cáo xin hết. Xin cảm ơn quý thầy và các anh chị đồng nghiệp đã chú ý lắng nghe. Rất may là đảm bảo đúng thời gian. Cảm ơn cái báo cáo vừa rồi của tiến sĩ Bình. Tiếp theo thì chúng ta còn một vụ chuẩn bị. Xin mời tổ thư ký giúp cho để nối mạng với là một cái báo cáo viên nước ngoài là ở Pháp, là ông giáo sư Yves Gandon, về cái đề tài là MRI định lượng gan quá tải mỡ và sắt. Okay. I hope you. Bonjour, professeur Yves Gandon. Nous sommes les radiologues du département de l'imagerie médicale de Douai. Nous sommes très heureux de vous inviter et participer. Alors, vous écoutez bien, monsieur? Vous voulez écouter? Très bien. Bien, ok. Et donc, vous aussi? On va commencer. Ouais. Ok. Oui, le sujet, c'est le MRI, liver fat and iron overload on quantitative MRI, par professeur Yves Gandon, s'il vous plaît. Merci. Je vais partager mon écran. Chúng ta sẽ mời bác sĩ Trang dịch. Oui, je pense que c'est ça. Dạ, em xin cảm ơn thầy Khoan, xin kính chào quý thầy cô, quý chị đoàn và quý anh chị em đồng nghiệp. Sau đây sẽ là bài trình bày của giáo sư Yves Gandon. Thì thầy là một trong những chuyên gia đầu gan nhiễm mỡ và gan quá tải sắt. Hiện tại thầy đang công tác tại Đại học y Rennes và Bệnh viện Đại học Pontchaillou ở tại thành phố Rennes, Cộng hòa Pháp. Oui, je suis très honoré d'être avec vous pour parler de la quantification du fer et de la graisse en IRM. J'aurais préféré bien sûr être présent physiquement et visiter votre beau pays, mais peut-être une prochaine fois. Cet exposé a été préparé avec ma traductrice et je la remercie tout de suite. Thì thầy giáo sư nói là thầy rất là vinh dự được tham dự vào trong buổi khóa đào tạo ngày hôm nay. Thì thầy nói là thầy rất là mong muốn được đến dự trực tiếp và sẽ thăm Việt Nam và Huế một ngày không xa. Nhưng mà hiện tại hôm nay thì thầy rất là vinh dự được có mặt và tham gia vào buổi trình bày ngày hôm nay. Alors, attendez, j'ai peut-être une petite diapo qui... Ah non, c'est bon. On va parler des surcharges en fer et en graisse qui sont très fréquentes et souvent latentes, en particulier les surcharges en graisse. Elles sont parfois combinées, comme dans l'hépatosidérose dysmétabolique. Et les deux surcharges peuvent avoir une influence croisée sur le signal, ce qui fait que leur quantification simultanée est nécessaire. L'imagerie est maintenant fondamentale pour le diagnostic et maintenant elle devient un biomarqueur précis et reproductible qui peut permettre de remplacer la biopsie. Thì về phần mở đầu cái bài hôm nay thầy sẽ giới thiệu về cộng hưởng từ gan nhiễm mỡ và gan quá tải sắt. Thì hai cái bệnh lý này là thường gặp và triệu chứng lâm sàng không rõ. Đôi khi nó kết hợp với nhau đồng thời gan nhiễm mỡ và gan quá tải sắt trên cùng một bệnh nhân. Ví dụ như là trong trường hợp rối loạn chuyển hóa. Thì khi sự có mặt đồng thời của mỡ và sắt ở trong gan thì nó sẽ gây ảnh hưởng chéo lên nhau về mặt tín hiệu hình ảnh. Do vậy để sự định lượng được chính xác thì cần phải định lượng đồng thời cả mỡ và sắt ở trong nhu mô gan đó. Và do đó cần thiết có một cái marker sinh học chính xác và có thể lặp đi lặp lại nhiều lần để chẩn đoán và theo dõi cho bệnh nhân. On va d'abord parler de théorie sur la stéatose puis l'hépatosidérose et puis ensuite on va terminer par une démonstration pratique de l'utilisation d'un logiciel que j'ai développé et qui est disponible gratuitement. C'est un logiciel qui est basé sur une quarantaine d'années d'expérience et ce logiciel est utilisé par de nombreux utilisateurs dans le monde. Il y en a à peu près 8000 actuellement. Thì cái bài trình bày hôm nay sẽ đi qua hai phần. Thứ nhất là thầy sẽ nói về phần lý thuyết là gan nhiễm mỡ
gan quả tải sắc và hình ảnh cộng hưởng từ. Và phần tiếp theo thứ hai là thầy sẽ giới thiệu về cái chuỗi súng và cái phần mềm ML Cognitive để giúp định lượng gan nhiễm mỡ và gan quả tải sắc. Thì cái phần mềm ML Cognitive là phần mềm được thầy viết và đã dựa trên là 40 năm kinh nghiệm của thầy trong mảng cộng hưởng từ định lượng. Thì phần mềm này là miễn phí hoàn toàn và hiện nay được sử dụng phổ biến trên toàn thế giới khoảng 8.000 địa điểm khác nhau. Thì như các anh chị thấy trên cái bản đồ thì mỗi cái chấm đỏ như vậy là tượng trưng cho những cái nơi mà có sử dụng cái phần mềm ML Cognitive này của thầy. Tất cả đều là miễn phí. On commence par la stéatose, qui est donc très fréquente, avec une fréquence croissante, en particulier en Europe et encore plus aux États-Unis. Les causes sont variées, mais au premier plan de ces causes, on va trouver les pathologies nutritionnelles. 10% vont évoluer vers une stéatohépatite, et certaines d'entre elles, un petit nombre, peut aller jusqu'à la cirrhose. Il n'y a pas de signes clinico-biologiques spécifiques, ce qui fait l'importance des méthodes de diagnostic et aussi de quantification, car de nouvelles thérapeutiques arrivent qui permettent une diminution de cette stéatose, un traitement avec une diminution de la stéatose. Thì phần đầu tiên sẽ là gan nhiễm mỡ. Thì chúng ta đã biết là gan nhiễm mỡ càng ngày càng phổ biến. Thì cái dịch tễ học ở châu Âu là khoảng 20% dân số là có tình trạng gan nhiễm mỡ. Cái tỷ lệ này còn cao hơn, phổ biến hơn ở Mỹ. Thì do nhiều nguyên nhân khác nhau nhưng mà thường gặp nhất là nguyên nhân dinh dưỡng. Đáng lưu ý là trong 10% của trường hợp gan nhiễm mỡ thì đa số sẽ là gan nhiễm mỡ đơn thuần, nhưng mà 10% sẽ là tiến triển thành viêm gan nhiễm mỡ. Thì cái viêm gan nhiễm mỡ hay còn gọi là tiếng Anh là NASH thì nó có tiên lượng, nó khác hẳn so với gan nhiễm mỡ đơn thuần, tại vì NASH, viêm gan nhiễm mỡ, nó có thể tiến triển đến xơ gan hay là thậm chí là HCC cao hơn nhiều so với là cái gan nhiễm mỡ đơn thuần. Và vì cái tầm quan trọng như vậy nhưng mà dấu hiệu lâm sàng và sinh học nó lại không đặc hiệu, cho nên chúng ta cần thiết phải có một cái phương pháp để chẩn đoán và định lượng một cách chính xác, đồng thời có thể lặp đi lặp lại cái xét nghiệm đó trong quá trình theo dõi cho bệnh nhân. En fait, longtemps, on a été obligé de faire une biopsie pour quantifier la stéatose. Cette biopsie donne un score histologique qui correspond au pourcentage des hépatocytes contenant des vacuoles lipidiques. Ce pourcentage ne traduit pas la même chose que ce que l'on va voir en imagerie, puisqu'en imagerie, on verra la fraction graisseuse. Oui, comme tu veux. Okay. Le score histologique... Pardon, je n'ai pas dit. Attendez-moi. Ok, merci. Thì cái phần trước đấy là cái phương pháp định lượng gan nhiễm mỡ ở cái kinh điển sẽ là sinh thiết, có nghĩa là mình sẽ lấy một mẫu bệnh phẩm của gan, sau đó là đọc dưới mô học kính hiển vi. Thì cái thang điểm mô học người ta gọi là score histologic, có nghĩa là điểm mô học của gan nhiễm mỡ thì sẽ được tính bằng cách là người ta đếm số tế bào gan mà chứa cái không bào mỡ. Ví dụ trong một mẫu bệnh phẩm mà soi dưới kính hiển vi có 100 tế bào gan thì có 50 tế bào gan chứa không bào mỡ thì người ta tính cái điểm mô học đó là 50%. Nếu có 30% tế bào gan chứa không bào mỡ thì người ta tính cái điểm mô học đó là 30%. Thì như vậy nó chỉ là một cái phương pháp tương đối, và cái điểm mô học này nó dao động từ 0 cho đến 100%. Và cái điểm mô học của gan nhiễm mỡ nó sẽ khác hoàn toàn cái khái niệm gọi là FF, tức là phân suất mỡ. Si on veut obtenir un score équivalent à celui de l'IRM, c'est-à-dire la fat fraction en histologie, il faut numériser les lames, il faut mesurer la surface des vacuoles automatiquement, enfin mathématiquement, et puis on obtient un score de fraction graisseuse. Mais cette fraction graisseuse, vous voyez ici, a une relation environ de 1 à 3 avec le score histologique. Donc, il faut bien garder ça en mémoire, parce que les hépatologues prennent en compte souvent le score histologique, et nous, on mesure la fraction graisseuse. Et donc, il faut multiplier souvent par 3 la fraction graisseuse pour redonner quelque chose que connaissent les hépatologues, c'est-à-dire le score histologique.
Như vậy thì để giải thích thêm một chút nữa về cái thang điểm mô học này á, thì cái thang điểm này nó sẽ dao động từ 0 cho đến 100% với mỗi bước nhảy là 5%. Có nghĩa là người ta không thể đọc chính xác tới mức là 6%, 7% ở trên cái kính hiển vi được, mà người ta chỉ có thể dao động là 0, 5, 10, 15%. Và người ta chia ra 4 độ, có nghĩa là dưới 5% thì được xem là gan bình thường không nhiễm mỡ, dưới 33% là độ 1 gan nhiễm mỡ nhẹ, 33 đến 66% là gan nhiễm mỡ độ 2, và nếu trên 66% thì là gan nhiễm mỡ độ 3. Thì cái phân loại này là cũng đã tương đối là định lượng rồi, nhưng mà nó không đủ cái độ đặc hiệu chính xác trong cái quá trình mà theo dõi điều trị để xem thử là cái tình trạng nhiễm mỡ của bệnh nhân là có tăng hay là có giảm. Do vậy có một phương pháp thứ hai cũng là trên cái mẫu bệnh phẩm, đó là FF hay là còn gọi là cái phân suất mỡ. Có nghĩa là người ta sẽ đem cái mẫu bệnh phẩm đó ra, người ta sẽ cái số hóa nó lên và người ta sẽ đếm cái thể tích hay là cái diện tích của số tế bào mỡ, cái không bào mỡ, xong đó người ta chia cho cái tỷ lệ là diện tích hay là thể tích của mỡ và gan cộng lại. Như vậy nó sẽ ra một cái phân số là mỡ trên mỡ cộng gan, thì cái đó gọi là phân suất mỡ. Thì cái định lượng về mặt hình ảnh học á, là người ta sẽ dùng cái fat fraction này, tức là tương ứng với fat fraction trên mặt là mô bệnh học, chứ không phải là cái thang điểm mô học. Và do vậy khi mà sử dụng hai cái thuật ngữ này thì mình sẽ nên lưu ý, đó là khi nào thì mình nói là thang điểm mô học, khi nào là về mặt hình ảnh học thì sẽ là cái phân suất mỡ. Và người ta đã nghiên cứu và người ta tính toán ra được rằng á, là cái phân suất mỡ mà đo về mặt hình ảnh học hay là về mặt bằng mô học đi nữa thì nó sẽ bằng 2 đến 3 lần cái thang điểm. Có nghĩa là 2 tới 3 lần của cái fat fraction thì sẽ bằng thang điểm mô học. Có nghĩa là nếu mà mặt fat fraction mà khoảng 20% thì tương ứng với thang điểm mô học, mình nhân lên nhân 2 cho đến 3, có nghĩa là 40 đến 60% điểm mô học. Do vậy nó rất là khác nhau. Trong khi thang điểm mô học thì nó chỉ dao động từ 0 đến 100%, thì cái fat fraction thì nó chỉ dao động là từ 0 đến 50%, vì không thể có một nhu mô gan mà chiếm toàn bộ là 100% là mỡ hết được. Avant de parler de l'IRM, je vais dire quelques mots des autres techniques. L'échographie peut mettre en évidence un foie hyperéchogène, mais la quantification est très limitée. On peut le faire par le calcul de l'index entre le signal du foie et le signal du rein, mais à condition de prendre des ROI exactement à la même profondeur. Il y a de nouvelles méthodes qui sont en train de se mettre en place pour déterminer le coefficient d'atténuation de façon plus objective, mais ces méthodes ne seront pas très sensibles et serviront surtout au dépistage. Thì trước khi mình nói về cộng hưởng từ thì thầy nhắc qua một chút về phương pháp đánh giá gan nhiễm mỡ trên siêu âm. Cái này thì các anh chị cũng đã quen thuộc rồi. Thì đây là một hình ảnh ví dụ minh họa về gan nhiễm mỡ. Chúng ta thấy là hình ảnh gan tăng âm, và để đánh giá cái nhiễm mỡ hay là không, người ta sẽ đặt hai cái roi, ở một ở nhu mô gan, một ở nhu mô thận ở cùng một vị, tất nhiên là phải cùng một vị trí tương đương nhau về độ sâu, và có tính toán đến cái điều chỉnh gen một cách hợp lý rồi. Một số máy siêu âm thì người ta có cái chế độ tự động là đo cái hệ số suy giảm của cái nhu mô gan, người ta gọi là CAP. Nhưng mà cái phương pháp này nó cũng không được nhạy và đủ độ nhạy và đặc hiệu, cho nên chỉ thường được sử dụng để mà tầm soát ban đầu thôi. En scanner, on sait que le foie normal a une densité de 60 unités Hounsfield avec un peu de variation dans la population normale. La stéatose donne une hypodensité sans injection, car la graisse pure est aux alentours de moins 120 unités Hounsfield, ce qui fait un écart de 180 unités Hounsfield. Et donc, on peut très bien imaginer une formule qui permet de calculer la fraction graisseuse en scanner. Cette formule 60 moins la densité observée divisée par 1,8 nous donne la fraction graisseuse. Donc ainsi, vous avez ici 55 unités Hounsfield, ce qui fait une fraction graisseuse de 3%. Les vaisseaux sont relativement noirs. Ici, vous avez 30 unités Hounsfield au niveau du foie. Les vaisseaux ont disparu et la fraction graisseuse est de 17%. Et ici, vous avez une densité négative du foie à moins 23 unités Hounsfield, ce qui fait une fraction graisseuse de 46%. C'est pratiquement
maximum qu'on peut observer. Ça marche très bien pour les fortes surcharges, mais c'est peu sensible et il y a un certain nombre de facteurs confondants. Tiếp theo nữa là mình nói đến phương pháp định lượng gan nhiễm mỡ ở trên hình ảnh các lớp vi tính. Thì chúng ta biết là ở nhu mô gan bình thường trước không tiêm thuốc thì tỷ trọng tự nhiên của nhu mô gan là dao động trong khoảng là 55 đến 60 đơn vị Hounsfield, và nếu mà mình tính một cái mỡ đơn thuần thì tỷ trọng của mỡ nó sẽ là âm 120 đơn vị Hounsfield. Như vậy 60 là 0% của mỡ, âm 120 là 100% mỡ. Như vậy với một cái khoảng dao động là 180 đơn vị Hounsfield thì tương ứng với dao động của cái gan nhiễm mỡ từ 0 đến 100%. Như vậy mình có thể tính ra được là 1% của gan nhiễm mỡ là tương ứng với nhu mô gan nó giảm đi tỷ trọng là 1,8. Rồi khi mình lấy 180 chia 100 là 1,8 đơn vị Hounsfield. Như vậy trước đây nếu mà chúng ta thường nhìn gan một cách rất là chủ quan là thấy gan giảm tỷ trọng thì mình nói là gan nhiễm mỡ, thì bây giờ mình có một cái công thức chính xác hơn để đánh giá cái phân suất mỡ của trong gan, đó là FF, phần trăm của FF là bằng 60 trừ cho tỷ trọng của nhu mô gan trước tiêm đó mà chia cho 1,8 thì chúng ta sẽ có ra được cái phần trăm của mỡ. Ở đây là có hai ví dụ minh họa. Hình ở phía trên có nghĩa là khi mình thấy nhu mô gan nó tương đối giảm tỷ trọng. Tại vì sao mình biết là giảm tỷ trọng? Tại vì mình thấy bình thường nhu mô gan nó sẽ tỷ trọng nó cao hơn so với là mạch máu thì nó sẽ giảm tỷ trọng hơn. Nhưng mà đây mạch máu và nhu mô gan nó đồng tỷ trọng với nhau, tức là có nghĩa là đã có một sự giảm tỷ trọng của nhu mô gan tự nhiên rồi. Thì khi mà đo ra thì cái tỷ trọng nhu mô gan này là 30 đơn vị Hounsfield, thì khi áp dụng cái công thức là FF bằng 60 trừ 30 chia cho 1,8 thì mình tính ra được là FF ở đây là 17%. Và mình nhớ là gan nhiễm mỡ là khoảng trên 5%, FF trên 5% là bất thường. Cái hình ở phía dưới là mình thấy nhu mô gan giảm tỷ trọng rất là mạnh, tại vì khi này nhu mô gan trở nên là còn đen hơn cả mạch máu nữa. Như vậy khi mà đo ra tỷ trọng nhu mô gan này là âm 23 đơn vị Hounsfield thì áp dụng công thức là 60 trừ cho âm 23 chia cho 1,8 thì FF ở trong trường hợp này là 46%, tức là gần như là cái ngưỡng maximum của gan nhiễm mỡ. Thì phương pháp này cũng tương đối sẽ đánh giá khá tốt trong những trường hợp là gan nhiễm mỡ nặng. Tuy nhiên nếu chỉ là gan nhiễm mỡ nhẹ hoặc là gan nhiễm mỡ thay đổi cái độ chênh lệch không nhiều, ví dụ mình không thể so sánh cụ thể thay đổi giữa 17%, 18, 20% chẳng hạn, cho nên là nó vẫn ít là nhạy và có một cái số yếu tố gây nhiễu làm gây thay đổi tỷ trọng tự nhiên của nhu mô gan. L'IRM est la meilleure méthode. Elle est basée sur un principe spécifique, puisqu'il existe une légère différence de fréquence de résonance entre les protons de l'eau et les protons de la graisse, une différence de 3,4 ppm, ce qui fait qu'il y a un rephasage des protons, de ces deux types de protons dans un voxel, toutes les 4,8 millisecondes à 1,5 Tesla, et deux fois moins, tous les 2,4 millisecondes à 3 Tesla. Le signal du voxel passe quand il est à 50% d'eau et de graisse, il passe entre le maximum et le minimum à 0, suivant la phase. Thì cộng hưởng từ là phương pháp định lượng tốt nhất trong các kỹ thuật hình ảnh. Thì ở đây thầy giới thiệu về cái nguyên lý của cái phương pháp cộng hưởng từ định lượng theo cái kỹ thuật là echocardiogram, có nghĩa là dựa vào cái sự dịch chênh lệch cái độ hóa học của nguyên tử hydro ở trong phân tử nước và nguyên tử hydro ở trong phân tử mỡ, thì một cái sẽ di chuyển nhanh hơn, một cái sẽ di chuyển chậm hơn, và cái sự chênh lệch của tốc độ, cái tần số cộng hưởng của hai cái nguyên tử hydro trong nước và mỡ đó là người ta tính ra là 3,4 ppm, có nghĩa là thay vì phần trăm thì ppm có nghĩa là phần triệu, có nghĩa là cứ khoảng 4,8 mili giây đối với 1,5 đối với máy cộng hưởng từ 1,5 Tesla thì hai cái nguyên tử hydro này sẽ có một cái sự tải lập pha, và cái thời gian tải lập pha này ở máy 3 Tesla thì sẽ là bằng một nửa, có nghĩa là 2,4 mili giây. Người ta sử dụng cái sự chênh lệch hóa học này để mà áp dụng vào trong cái kỹ thuật Dixon mà thầy sẽ nói sau đây.
On a donc sur une séquence en opposition de phase un hyposignal lorsqu'il y a une stéatose. Et ici, vous avez également une petite lésion graisseuse qui a encore plus de graisse, qui est soit une hyperplasie nodulaire focale graisseuse, soit un adénome HNF1-alpha. Le signal baisse en fonction de la proportion de stéatose par rapport à la séquence en phase. Donc, si on a 30% de stéatose, on a une baisse de moins 60% du signal résultant par rapport à la séquence en phase. Donc, ce qui correspond à cette formule, on a la fraction graisseuse est égale à la moitié de la réduction du signal. Quand il y a moitié graisse, moitié eau dans le voxel, eh bien, on a une baisse, donc on a 50% de graisse, on a une baisse de 100% du signal, c'est-à-dire une disparition complète du signal. Maintenant, en périphérie, au niveau de la graisse sous-cutanée, là où il y a 100% de graisse, le signal remonte, bien sûr, et on se retrouve avec un signal qui est très fort. Alors, il est dans l'autre sens, d'un point de vue théorique, mais en fait, comme on s'intéresse à la valeur absolue, c'est exactement la même chose. Ce qui permet de comprendre qu'il y a un certain nombre de problèmes. En pratique, il y a 3 difficultés. Première difficulté, c'est que, alors je laisse peut-être Tan de commencer sur la première partie, puis on... Ok. Vas-y. Thì ở đây thầy giới thiệu hình ảnh minh họa về cái chuỗi xung là in phase và out phase, mà một cái chuỗi xung mà mình rất chụp một cách thường quy trong cái protocol gang. Thì cái hình ảnh phía bên phải, phía bên trái ở đây là hình ảnh chuỗi xung out phase OP, và cái hình ảnh bên phải là chuỗi xung in phase. Hai cái hình ảnh in phase và out phase này mình sẽ có được trên cùng một cái chuỗi xung chụp. Thì chúng ta thấy là trên cái hình ảnh in phase pneumogang nó hơi tăng tín hiệu nhẹ, sau đó đến cái thì mà cái thời hình ảnh mà out phase gang nó giảm tín hiệu hơn so với nền pneumogang ở trên chuỗi xung in phase. Và chúng ta nhìn kỹ là trên cái hình ảnh out phase nó có một cái tổn thương khu trú mà nó còn giảm tín hiệu hơn nữa so với cả pneumogang. Trong khi là cái tổn thương này ở trên hình ảnh in phase mình hoàn toàn không thấy, có nghĩa là tín hiệu của nó trên cái hình ảnh in phase là nó tương tự pneumogang, nhưng mà trên cái hình ảnh out phase nên nó sụt nhiều hơn. Thì cái ví dụ này nó cho một nó giải thích một cái ý, đó là cái mức độ sụt giảm tín hiệu của cái tổn thương hay là của pneumogang mà trên hình ảnh out phase nó sẽ tỷ lệ với mức độ mở ở trong gang đó. Thì cái tổn thương này nó giảm còn nhiều hơn ở cả so với pneumogang, tức là cái tổn thương mỡ, thành phần mỡ của nó gần như là rất là đậm đặc. Thì nó sẽ tương ứng với một cái tổn thương đó là adenom HNF1 alpha hoặc là một cái HNF mà có chứa mỡ. Cái hình ảnh mà bên phải ở đây thì thầy sẽ giải thích là các cái nguyên lý cái hình ảnh sụt giảm và giảm tín hiệu giữa cái in phase và out phase. Thì chúng ta thấy là cái mũi tên màu xanh là đại diện cho cái tín hiệu được tạo nên bởi nước hay là bởi pneumogang, và tín hiệu và cái mũi tên màu vàng là giải thích cho cái tín hiệu của cái mỡ. Thì khi mà ở in phase và out phase là thời điểm là hai cái pha của cái proton hạt cộng mỡ và nước nó tái lập pha với nhau, nó đồng pha với nhau, cho nên là tín hiệu của cả hai là cùng cộng hưởng với nhau theo cùng một hướng. Thì cái mũi tên trắng là cái tín hiệu tổng hợp được tạo nên trên mặt hình ảnh, thì nó tương ứng với tín hiệu được tạo nên từ mỡ và nước. Trong khi đó ở hình ảnh out phase thì khi mà cái thời điểm mà mỡ và nước nó tại đối lập pha với nhau, tức là nó cái mũi tên của tín hiệu mỡ nó đi ngược lại với cái tín hiệu của nước, cho nên là chúng ta có kết quả tín hiệu ra kết quả thì nó sẽ giảm đi. Như vậy giữa cái tín hiệu của thời điểm in phase và thời điểm out phase nó giảm mất 60%. Thì cái 60% sụt giảm tín hiệu này nó tương ứng với một cái fraction là 30%. Và chúng ta có một công thức giống như là tương tự trên CT, chúng ta đã có công thức là 60 trừ cho tỷ trọng của pneumogang chia cho 1,8 thì ra FF. Thì trên cộng hưởng từ dựa vào chuỗi xung in phase và out phase chúng ta cũng có một cái công thức, đó là FF sẽ bằng tín hiệu của pneumogang của thời điểm in phase trừ cho tín hiệu pneumogang thời điểm out phase và chia cho 2 nhân cho tín hiệu của thời điểm in phase, thì chúng ta sẽ ra cái FF đó. Và nếu mà trong trường hợp mà
nhu gan nhiễm mỡ mức độ cao nhất, có nghĩa là gan nhiễm mỡ 50% tối đa chẳng hạn, thì thời điểm tín hiệu của in phase nó vẫn cao, là thời điểm của mỡ và nước cùng đồng pha với nhau thì gan nó vẫn tăng tín hiệu. Nhưng mà thời điểm out phase thì do hai giá trị này nó tương đương nhau và nó trừ đi cho nhau, nó xóa đi, cho nên là gần như là gần bằng không. Tín hiệu thu được của thời điểm out phase nó gần bằng không, mà không thì có nghĩa là tín hiệu trên nhu mô gan nó cực kỳ đen ở trên thời điểm out phase, và cái mức độ sụt giảm tín hiệu là âm 100% giữa in và out, tương ứng với mức độ gan nhiễm mỡ fat fraction là 50%. Donc, on a trois problèmes à résoudre en complément. Première difficulté, c'est quand il y a plus de 50% de graisse, le signal se met à remonter et donc on va se retrouver ici avec une ambiguïté, puisque quand on a une baisse de 60% du signal, ça peut correspondre à une surcharge en graisse de 70% ou à une surcharge en graisse de 30%. C'est la même chose en fait. C'est l'inverse, mais la même chose. Donc, c'est une ambiguïté. En pratique, cette ambiguïté ne pose pas de problème puisqu'il n'y a pratiquement jamais de stéatose supérieure à 50%. Deuxième difficulté, c'est que le signal de la graisse est, en fait, on le voit très bien ici, beaucoup plus fort si on a une pondération T1 que le signal du foie. Donc, ceci va donner une surestimation de la stéatose, puisqu'on va soustraire davantage de signal qu'il ne faudrait par rapport à l'eau. Donc, on va avoir moins 80%, alors qu'en réalité, la surcharge graisseuse est de 30%. Le problème le plus compliqué, le plus difficile, c'est le troisième problème, c'est celui de l'influence du T2 étoile. Puisque globalement, le signal en opposition de phase, qui est le temps d'écho avant le signal en phase, est supérieur, puisque le signal décroît progressivement. Et cette décroissance progressive n'est pas prise en compte dans la formule, mais dans la formule, ce n'est pas très grave, puisque en fait, ça compense l'effet T1, l'effet T2 et l'effet T1 se compensent, donc au final, la formule reste bonne, tant qu'il n'y a pas beaucoup de fer. Mais s'il y a beaucoup de fer, le signal baisse considérablement, et à ce moment-là, on va avoir une sous-estimation de la surcharge en graisse, voire même, on va avoir une valeur négative de la surcharge en graisse. On va résoudre ces problèmes-là, le T1, en diminuant le flip angle, et on va résoudre le problème du T2 étoile en prenant en compte non pas 2 échos, mais plusieurs échos, et en calculant le signal sur, par exemple, une dizaine d'échos. Thì mình tiếp tục là mình đã nói qua về cái trường hợp mà sụt giảm tín hiệu ở trên cái out phase, nếu mà cái FF bằng 30% và khi FF bằng 50%. Nhưng mà điều gì sẽ xảy ra nếu mà khi mà giữa in phase và out phase đối với trong một cái cấu trúc mà mỡ đại thể, tức là mỡ nguyên chất, ví dụ giống như là tổ chức mỡ dưới da ở đây, tức là 100% mỡ, thì trong trường hợp này nó không có tín hiệu của nước, cho nên là ở thời điểm out phase nó không có cái sự trừ của tín hiệu xóa tín hiệu giữa nước và mỡ, mà nó chỉ có tín hiệu của mỡ thôi. Cho nên là giữa in phase và out phase nó không có sự thay đổi. Như vậy do đó là cái điều này là giải thích là tại sao cũng là mỡ nhưng mà mỡ đại thể, mỡ dưới da, thì giữa hình in phase và hình out phase nó không thay đổi gì cả. Đó. Thì cái phương pháp mà in phase và out phase này để mà đánh giá cái mức độ nhiễm mỡ nó có một số cái yếu tố nhiều. Cái yếu tố nhiều thứ nhất là giả sử là trong trường hợp mà FF bằng 70%, thì khi đó tín hiệu của mỡ nó rất là nhiều và nó chiếm ưu thế ở trong cái thời điểm out phase, là cái mũi tên vàng ở đây, và cái tín hiệu nước nó ít hơn. Nhưng mà khi chúng ta xóa tín hiệu đi nhau thì nó vẫn ra một giá trị là, tức là giữa tín hiệu của in phase và out phase nó đều giảm 60%. Nó giống như trường hợp là FF 30% thì tín hiệu sụt giảm giữa in phase và out phase của nó cũng mất đi 60%. Tại vì cái tín hiệu thể hiện trên hình ảnh là một cái giá trị tuyệt đối. Nó giống như thử là trong trường hợp FF bằng 30% thì mình lấy nước trừ mỡ, tức là 7 trừ 3 thì nó cũng ra 4.
Mà trong trường hợp FF bằng 70%, mình lấy nước trừ mỡ, tức là trừ 3 mà trừ đi cho 7 thì nó ra âm 4, thì cả âm 4 hay là 4, cái hai giá trị nó đều thể hiện trên mặt hình ảnh là cái giá trị tuyệt đối, nên là nó như nhau. Như vậy trong thực tế thì mình không thể phân biệt được là FF bằng 30% vậy lại là FF bằng 70% vì nó thể hiện như nhau về mặt hình ảnh. Tuy nhiên trong thực sự thì cái này nó không đặt ra vấn đề, vì nó không có tình trạng là gan nhiễm mỡ mà đến mức là trên 50%. Tại vì trên thực tế thì gan nhiễm mỡ mức độ tối đa chỉ là ngang 50% thôi, cho nên cái nhược điểm của cái phương pháp này nó không nhược điểm này nó không đặt ra vấn đề. Nhưng mà có hai cái yếu tố nhiều khác nó quan trọng hơn, đó là cái hiệu ứng T1 và hiệu ứng T2 sao. Hiệu ứng T1 là gì? Có nghĩa là mình biết là mỡ thì nó sẽ tăng tín hiệu trên T1, cho nên là ngoài cái việc là tín hiệu được tạo nên bởi cái tổ chức mỡ đó thì nó được gia tăng thêm bởi cái hiệu ứng T1, tức là nó giảm cái rút ngắn thời gian thư giãn và nó gia tăng tín hiệu. Như vậy các anh chị thấy là trên cái hình ảnh in face, cái tín hiệu kết quả là cái mũi tên trắng ấy, nó rất là lớn hơn nhiều so với lại là cái kết quả cái nặng tín hiệu ở trên cái out face. Do vậy là tạo nên một cái sự chênh lệch rất là lớn cho đến 80%. Nó giảm hơn 80% giữa tín hiệu in phase và out phase, trong khi thực tế nó cái FF nó chỉ là 30% thôi, tức là nó chỉ là đáng lẽ nó chỉ nên là giảm là âm 60%. Thì đây là cái hiệu ứng T1. Cái hiệu ứng T2 sao nữa, cái hiệu ứng T2 sao có nghĩa là ở những cái sụt giảm tín hiệu theo thời gian, thì trong cái kỹ thuật Dixon thì cái OP, cái out phase nó thời gian thu nhận tín hiệu của nó là 2,4 mili giây đối với máy 1,5 Tesla, và thời gian thu nhận tín hiệu của in phase là 4,8 mili giây. Như vậy ở cái TE mà càng về sau thì cái tín hiệu nó càng sụt giảm nữa, và cái sụt giảm này càng mạnh hơn nữa nếu mà có nhiễm sắt. Tại vì mình biết sắt là một cái chất cứng từ và nó làm lệch phá rất là mạnh các cái proton và làm gia tăng quá trình thời gian thư giãn T2 sao ở trên cái chuỗi xung echocardiogram. Như vậy là mình nhìn thấy là giữa out phase và in phase, hai cái mũi tên mà màu trắng này, tức là mũi tên về tín hiệu tổng hợp nó tương đương nhau, trong khi thật sự là nó vẫn có nhiễm mỡ. Nhưng mà mình nhìn bằng mắt thường mình thấy in phase và out phase, hoặc là thậm chí mình đo đi mình thấy không chênh lệch. Như vậy là làm cho nó đánh giá thấp hơn thực tế cái mức độ gan nhiễm mỡ. Như vậy hiệu ứng T1 thì làm gia tăng quá mức cái mức độ gan nhiễm mỡ, còn cái hiệu ứng T2 sao thì nó làm giảm đi quá mức cái gan nhiễm mỡ. Và mình sẽ điều chỉnh cái hiệu ứng T1 này bằng cách là giảm cái góc lật đi, tức là góc lật càng nhỏ thì cái hiệu ứng T1, cái hình ảnh mà trong T1 nó càng giảm. Và mình sẽ điều chỉnh cái sai lệch là T2 sao này bằng cách là định lượng đồng thời cả gan nhiễm mỡ và gan quá tải sắt bằng một cái kỹ thuật khác. Alors, quand on compense ces phénomènes, on n'obtient plus une fraction graisseuse, mais on obtient ce qu'on appelle la PDFF. Et la PDFF, on peut l'obtenir soit avec des cartes spécifiques qui sont des options, c'est des séquences qui sont des options qui peuvent être achetées sur les différents appareils. Donc, vous avez ici les noms de ces séquences sur les 3 principaux constructeurs. Ou alors, l'autre solution, c'est d'effectuer une séquence multi-écho, écho de gradient, qui est disponible de base sur tous les constructeurs sauf General Electric. General Electric, c'est la séquence StarMap. Ou alors, on peut faire des séquences, répéter des séquences mono-écho et les associer dans le logiciel émercantif. Et ensuite, le logiciel émercantif permet de prendre les différents points de signal et de calculer la PDFF. Như vậy thì vừa nãy mình chỉ nói qua là cái định lượng mỡ bằng một cách cơ bản bằng sử dụng là cái kỹ thuật là in phase và out phase. Thì tại vì cái hình ảnh này là mình luôn được sử dụng thường quy ở trong một cái protocol gan mật, chụp gan mật. Nhưng mà bây giờ mình nói qua về cái cách định lượng một cách chính xác và
cụ thể trên lâm sàng thì người ta có hai cái cách thức thứ nhất đó là mình mua một cái option của cái hãng máy mà trong đó có một cái chuỗi xung. Khi mà chụp chuỗi xung đó ra thì người ta cho một cái bản đồ, thì bản đồ đó gọi là PDFF, tức là Proton Density Fraction. Thì ở đây thầy giới thiệu cái option của 3 hãng máy khác nhau. Thứ nhất là GE, Philips và Siemens, thì tương ứng với mỗi hãng máy nó có một cái tên phần mềm khác nhau. Thì khi mà chụp chuỗi xung này á, thì nó sẽ cho ra một cái hình ảnh gọi là PDFF map, và mình nhìn vào cái hình ảnh đó mình chỉ việc đặt cái roi, thì cái roi đó sẽ cho, thay vì cho chúng ta là tỷ trọng hay là tín hiệu, thì cái roi đó nó sẽ cho ra FF. Rất là đơn giản nhưng mà khá là mắc tiền. Thì cách thức thứ hai là chúng ta sẽ chụp một cái chuỗi xung multi echogradient, có nghĩa là một cái chuỗi xung dựa theo nguyên lý của echogradient mà có nhiều thời gian TE. Thì các anh chị biết là cái kỹ thuật Dixon là nó cho ra hai hình ảnh là in phase và out phase, nó cũng là một cái multi echo rồi, tại vì nó có hai thời gian thu nhận, hai thời gian TE là tại thời điểm in phase và thời điểm out phase, như vậy nó có hai echo. Nhưng mà cái chuỗi xung mà mình sử dụng để mà chụp có thể định lượng gan nhiễm mỡ ở đây là có nhiều echo, nó có thể đến 8 đến 10, 12 echo, và mình sẽ thu nhận tín hiệu nhiều thời điểm như vậy. Và khi mình đọc cái chuỗi xung này vào cái phần mềm MR Contiv thì máy nó sẽ nhận diện ra được cái đường cong tín hiệu như mô gan dựa trên nhiều dựa trên nhiều thời điểm TE khác nhau, và như vậy từ đó nó tính ra được cái mức độ gan nhiễm mỡ. Và cái chuỗi xung này mình có thể thực hiện trên các cái máy mà không cần mua option. Nous avons validé cette méthode du logiciel Mercantif sur 153 patients pour lesquels nous avons une biopsie, avec une obtention de la fraction graisseuse par histomorphométrie. Et on obtient une bonne corrélation. Như vậy đây là một cái nghiên cứu ở trên 153 bệnh nhân được thực hiện là cái chuỗi xung là 2D multi echogradient này, đối chiếu về kết quả sinh thiết. Thì chúng ta thấy là có một cái trục tung là kết quả của phát fraction mà đo bằng MRI, và cái trục khoanh là phát fraction đo bằng sinh thiết. Thì chúng ta thấy là có một cái sự tương quan rất là chặt chẽ với nhau giữa cái mức độ gan nhiễm mỡ đánh giá bằng hai phương pháp. Và cái hình ảnh MRI đây là chụp bởi hai cái máy khác nhau, đó là GE, Philips, Siemens, và giữa hai cái tư trường khác nhau là 1.5 Tesla và 3 Tesla, nhưng mà chúng ta thấy là kết quả chúng nó rất là tuyến tính với kết quả sinh thiết. On a aussi pris 2 fois le même patient, pour 40 patients, sur une IRM1.5 GE et sur une IRM3 Tesla Siemens. Et on a fait d'une part la séquence multi-écho, écho de gradient en utilisant le logiciel Mercantif, et d'autre part la carte, la map du constructeur. Et donc, si on compare les 2 examens faits en utilisant la séquence multi-écho et Mercantif, on a une très bonne corrélation entre les 2 machines, 5 Tesla et 3 Tesla. Et pour les cartes, on obtient également une bonne corrélation entre les deux cartes des constructeurs. Donc, en fait, ces méthodes sont relativement performantes en termes de reproductibilité. Đây là một cái nghiên cứu cho thấy cái sự ổn định của mình so sánh cái phương pháp là chụp multi echogradient và đọc bằng phần mềm MR Contiv, và mình so sánh với lại là cái bản đồ PDF mà mình mua bởi option của các hãng máy. Thì cái hình bên trái ở đây là mình so sánh kết quả của gan nhiễm mỡ FF giữa 1,5 Tesla và 3 Tesla bằng áp dụng phương pháp là multi echogradient và đọc bằng phần mềm MR Contiv. Thì chúng ta thấy là các cái số đó nó rất là tỷ lệ tuyến tính với nhau giữa 1.5 Tesla và 3 Tesla, không có thay đổi, không có di lệch nhiều. Cái hình ảnh phía bên phải đó là cái so sánh cũng là 40 bệnh nhân này, nhưng mà một mặt là mình đọc bằng cái bản đồ Ideal của GE hoặc là Liver Lab của Siemens trên 1.5 Tesla,
Và mình làm lại cũng trên những bệnh nhân đó mà trên máy 3 Tesla cũng là các cái bản đồ map, thì mình thấy là một số là kết quả nó không được tuyến tính cho lắm, cho thấy là cái ví dụ cái nghiên cứu này cho thấy là cái độ ổn định, độ lặp lại rất là tốt của cái chuỗi xung multi echocardiogram và đọc bằng MR Cognitive so với lại là các cái bản đồ PDF map của các cái hãng sản xuất. Donc, pour résumer sur la stéatose, l'IRM permet une analyse spécifique et précise, sous réserve d'obtenir la PDFF, qu'il faut bien comprendre est différente du score histologique. Le Dixon 2 points est moins précis et surtout limité en cas de présence de fer associé. La combinaison de séquences multi-écho-gradients et émercantifs ou les maps donnent des résultats similaires et sont reproductibles sur les appareils différents. Như vậy thì thầy tóm tắt lại về cái phần cộng hưởng từ gan nhiễm mỡ, thì hình ảnh MRI cho phép phân tích một cách đặc hiệu và chính xác cái mức độ nhiễm mỡ ở trong gan. Cái thông số mình đo được sẽ là cái gọi là cái PDFF, có nghĩa là cái proton density của cái phân suất mỡ, và nó đặc biệt là lưu ý nó khác với cái khái niệm là thang điểm mô học khi mà nó chỉ dao động từ 0 đến 50% thôi. Và cái PDFF này mình có thể đo được từ một cái chuỗi xung duy nhất, là cái xung mình chụp là multi echocardiogram. Cái phương pháp Dixon 2 điểm có nghĩa là mình đánh giá gan nhiễm mỡ dựa vào cái hình ảnh in phase và out phase trên cái chuỗi xung mà T1 Dixon mình hay chụp trong protocol gan đó, thì nó có thể giúp cho mình định lượng gan nhiễm mỡ cũng tương đối, nhưng mà nó không được chính xác lắm. Và đặc biệt nếu mà trong trường hợp mà đồng thời gan nhiễm mỡ và gan quá tải sắc thì nó sẽ không cho ra kết quả đúng. Cái chuỗi xung multi echocardiogram mà khi được áp dụng với cái phần mềm MR Cognitive thì nó cho những kết quả tương tự đối với như là cái bản đồ PDF map của các cái hãng sản xuất. Và nhiều nghiên cứu đã cho thấy là phương pháp chụp multi echocardiogram và đọc với MR Cognitive thì nó có tính lặp lại, cái độ ổn định rất là cao, và mình có thể so sánh các cái kết quả, các giá trị giữa các hãng máy khác nhau như GE, Siemens, Philips, và giữa các cái từ trường khác nhau là 1,5 Tesla hay là 3 Tesla. On passe maintenant à la surcharge en fer, qui a des causes variées, génétiques, les hémochromatoses, les pathologies hématologiques, en particulier les bêta-thalassémies ou les drépanocytoses, mais aussi l'hépatosidérose dysmétabolique, qui est de plus en plus fréquente. Et il y a bien sûr d'autres mécanismes, comme surcharge en fer lors de cirrhose. Le risque est hépatique ou cardiaque selon les causes. La clinique est variée selon le contexte. Les hémochromatoses génétiques donnent peu de signes dans les formes initiales. Bien sûr, une bêta-thalassémie ou une drépanocytose sera diagnostiquée avant la phase de surcharge en fer. Mais dans un certain nombre de patients, le tableau peut être asymptomatique, et c'est la découverte d'une hyperféritinémie qui doit inciter à regarder le coefficient de saturation. S'il est supérieur à 45%, il faut faire le test génétique, car il s'agit probablement d'une hémochromatose génétique. Sinon, et s'il n'y a pas de cause inflammatoire, il faut faire une quantification, et c'est l'IRM qui va être la plus efficace. Bây giờ ta sẽ nói sang cái phần là gan quá tải sắc. Thì nói qua một chút về các nguyên nhân của gan quá tải sắc thì có thể là bệnh lý di truyền như là bệnh lý huyết sắc tố, các cái bệnh lý về máu như là thalassemia, bệnh hồng cầu hình liềm, và một số các cái bệnh lý thiếu máu khác mà cần phải truyền máu, nguyên nhân do hội chứng chuyển hóa hoặc là xơ gan. Thì lâm sàng của các cái tình trạng là quá tải sắc này, gan quá tải sắc nó rất là đa dạng và đôi khi là thầm lặng. Nếu bệnh nhân mà không có triệu chứng gì cả mà tình cờ phát hiện một cái tình trạng là tăng ferritin máu, thì việc tiếp theo người ta sẽ xét nghiệm cái hệ số bão hòa ferritin. Nếu mà trên 45% thì gần như chắc chắn là bệnh lý huyết sắc tố, do đó người ta sẽ làm cái test di truyền. Nhưng mà nếu cái hệ số bão hòa này nó thấp hơn thì nó sẽ gợi ý đến nguyên nhân khác. Khi đó thì mình sẽ cần thiết là chụp MRI để định hướng cái nguyên nhân. Ici aussi, longtemps, la quantification s'est faite par biopsie, où on pouvait analyser histologiquement une lame avec une coloration spécifique
de Perls ou bleu de Prusse et qui permettait de mettre en évidence les petits points de surcharge en fer. Mais l'analyse quantitative n'est possible que si on détruit le bloc de biopsie et si on fait une analyse biochimique de la concentration en fer, qu'on va appeler liver iron concentration, LIC, qui s'exprime en milligrammes par gramme ou en micromoles par gramme, en sachant qu'il y a un facteur 18 entre les milligrammes et les micromoles. La limite supérieure à la normale est à 2 mg par gramme, soit 36 micromoles par gramme. Et donc, il y a une possibilité de classer ces surcharges avec un large éventail, puisque vous voyez que les surcharges peuvent aller, dans les surcharges importantes, peuvent aller jusqu'à 1000 micromoles par gramme. Thì cũng giống như là gan nhiễm mỡ, cái phương pháp định lượng kinh điển trước đây sẽ là bằng cách là sinh thiết. Thì trên sinh thiết có hai cái phương pháp, tức là thứ nhất là người ta sẽ lấy cái mẫu bệnh phẩm đó, người ta nhuộm Bruce, tức là sau đó người ta sẽ thấy các cái cấu trúc mà sắc á, các phân tử sắc này nó sẽ hiện lên màu xanh, giống như cái hình ảnh mô bệnh phẩm ở đây. Thì cái phương pháp nhuộm đó cũng chỉ đánh giá là một cái mức độ là bảng định lượng, có thể là người ta đánh giá độ 0, độ 1, độ 2, độ 3, độ 4. Cái phương pháp thứ hai là phương pháp sinh hóa, có nghĩa là người ta sẽ sử dụng cái mẫu bệnh phẩm đó, người ta đốt lên và người ta sẽ xử lý để cho ra một cái tính ra được là có bao nhiêu gam sắt trên gam mô gan. Thì cái giới hạn bình thường của cái lít ở đây có nghĩa là liver iron concentration, có nghĩa là nồng độ sắt trong gan. Thì cái giới hạn bình thường của lít là 2 mg trên sắt, 2 mg sắt trên 1 gam gan khô, hay là tương ứng với 36 micromol trên gam. Thì người ta phân độ gan bình thường là dưới 36 micromol trên gam. Thì gan quá tải sắt có thể nhiều mức độ, mà mức độ nặng nhất có thể lên đến là trên 1000 micromol trên gam. Sur un examen en routine, comment est-ce qu'on peut faire le diagnostic de surcharge en fer? Alors, on a vu tout à l'heure que la formule Dixon était capable de quantifier la graisse, mais cette formule peut aussi servir à détecter et à quantifier un peu la surcharge en fer. Puisque vous voyez, en fait, quand il y a une stéatose, eh bien, on va trouver une fraction graisseuse positive de 14% par exemple pour ce patient. Et quand il y a une surcharge en fer, eh bien, le signal baisse sur le deuxième écho. Et au final, on va se retrouver avec une valeur négative de fraction graisseuse. Et en fait, cette valeur négative de fraction graisseuse apparaît lorsqu'il existe une surcharge en fer. Donc, sur la séquence HIPOP, on peut évoquer la présence d'une surcharge en fer dès qu'il y a une fraction graisseuse négative. Évidemment, quand il y a une combinaison des deux, on peut avoir des résultats qui ne sont pas performants. C'est pour ça qu'il faudra aller là aussi à une séquence plus sensible et plus performante, la séquence multi-écho. Như vậy thì hồi nãy chúng ta đã xem là dựa vào cái chuỗi xung là T1 Dixon, in phase và out phase thì chúng ta phát hiện gan nhiễm mỡ thông qua cái FF. Thì mình cũng sử dụng cái hình ảnh in phase và out phase đó mà làm sao để mình đánh giá được một cách sơ bộ là có gan nhiễm sắt. Thì mình nhớ cái công thức FF là bằng IP trừ OP chia cho 2IP. Thì nếu mà cái FF này mà dương khoảng trên 50%, tức là tương ứng về cái hình ảnh là hai hình ảnh ở hàng trên ở đây, thì giữa in phase và out phase nó sụt giảm trên out phase thì FF bằng 14%, tương ứng với lại là gan nhiễm mỡ. Còn cái hình ảnh hai cái hình ảnh của hàng phía dưới á, thì mình thấy là giữa out phase và in phase thì cái FF nó tính ra là âm, có nghĩa là âm 11%. Thì FF bản chất là mình đã nói là cái fat fraction, có nghĩa là cái phân suất mỡ, nhưng mà dựa vào FF này mình cũng có thể nói được là có gan nhiễm sắt, tức là khi mà FF dương thì gan nhiễm mỡ, mà khi FF rất là âm, giống như trong trường hợp âm 11% ở đây thì có nghĩa là gan nhiễm sắt.
Nhưng mà tuy nhiên cũng cái hình ảnh in phase out phase này, nhưng mà trên một bệnh nhân đồng thời nhiễm mỡ và nhiễm sắc thì nó sẽ cho ra kết quả không chính xác. Nó có thể là cho FF bằng 0 hoặc là FF bằng 3, bằng âm 3 chẳng hạn. Khi đó mình sẽ không biết là nó thực sự là không nhiễm mỡ, không nhiễm sắc hay là đồng thời nhiễm mỡ và nhiễm sắc chẳng hạn. Do đó cái phát hiện bằng in phase và out phase này nó chỉ là một cách sơ bộ. Còn nếu mà để định lượng chính xác hơn thì chúng ta sẽ sử dụng chuỗi xung là multi echocardiogram. Donc là aussi, si on veut une quantification précise, il faut faire une séquence multi-écho, écho de gradient, et calculer le R2 étoile, qui est l'inverse du T2 étoile. C'est la décroissance, le T2 étoile témoignant de la décroissance progressive du signal sur les différents échos. Alors, bien sûr, lorsqu'il existe une stéatose, on va avoir la variation liée à la stéatose qui est spécifique, mais c'est la décroissance globale que l'on va prendre en compte. Et quand il va y avoir une surcharge en fer sans stéatose, eh bien, on va avoir une décroissance beaucoup plus directe. Et la formule éventuellement de quantification peut être adaptée. Et quand il n'y a pas de stéatose, on peut prendre une exponentielle simple. Le R2 étoile est proportionnel à la concentration en fer, et donc on va pouvoir ainsi obtenir la concentration en fer, mais en tenant compte également du champ magnétique. Et si on veut une conversion rapide, on peut utiliser cette formule un petit peu grossière, mais quand même qui marche très bien, c'est-à-dire la concentration hépatique en fer exprimée en micromol par gramme est égale au R2 étoile que l'on va mesurer, divisé par le champ magnétique. Et si on veut une expression en milligrammes par gramme, il faut ensuite diviser par 18. Donc, il y a des formules plus précises qui sont intégrées dans le logiciel Mercantif ou qui sont publiées, mais cette première approximation marche très bien. Như vậy khi mà mình chụp chuỗi xung multi echocardiogram thì mình sẽ tính ra được một cái thông số là R2 sao. Thì R2 sao là bằng 1 chia cho T2 sao, mà mình đã biết T2 sao là cái thời gian mà làm cho cái suy giảm tín hiệu chỉ còn 37% cái tín hiệu gốc ban đầu đó. Thì R2 sao nó tỷ lệ thuận với nồng độ sắt trong gan và nó tỷ lệ thuận với là cái từ trường, có nghĩa là từ trường càng cao thì R2 sao càng cao như vậy. Thì khi mình cũng chụp một chuỗi xung là multi echocardiogram, có nghĩa là mình chụp khoảng 12 echo và nó sẽ thu nhận tín hiệu của 12 echo đó. Khi mình đọc vào cái phần mềm Mercantif thì nó sẽ ra cho mình một cái đường cong, và nếu các anh chị thấy cái đường cong đó, tức là cái đường màu vàng ở đây mà nó đi xuống từ từ thì chứng tỏ là gan nó ít nhiễm sắc. Nhưng mà trong cái hình phía thứ hai ở đây, cái đường màu vàng này nó sụt, cái độ dốc của nó rất là lớn thì chứng tỏ là gan thời gian thư giãn của nó rất là ngắn. Như vậy là chứng tỏ là gan có rất là nhiều sắc. Trên lâm sàng thì sau khi mình chụp cái chuỗi xung này, mình bỏ vào Mercantif, nó sẽ cho ra cho mình giá trị R2 sao và nó tính ra được cho mình là cái nồng độ sắt trong gan là bao nhiêu. Còn nếu mình không có được cái phần mềm và tính ra được lít là bao nhiêu ấy, thì mình có thể sử dụng một cái công thức rất là đơn giản ước chừng, đó là R2 sao chia cho từ trường thì ra được là cái nồng độ sắt trong gan mà đo bằng micromol. Donc, lorsqu'il y a une surcharge en fer, il y a une baisse du signal du foie sur l'ensemble des échos, mais surtout sur les échos les plus tardifs. Mais quand il y a une forte surcharge, ça diminue sur tous les échos. Et on peut avoir à ce moment-là une sous-estimation du R2 étoile et une erreur de calcul simultanée du R2 étoile et de la PDFF, surtout à 3 Tesla et surtout si le premier écho est supérieur à 1 milliseconde. Et ça, c'est quelle que soit la marque, puisque en fait, on va se retrouver avec un signal qui va être effondré sur tous les échos. On voit très bien ici que sur le premier écho, le signal du foie est complètement noir et la carte qui va être calculée va être fausse. Ici, par exemple, on va avoir une concentration en fer estimée à 60 micromoles au lieu de 500 micromoles et une PDFF qui va être calculée à 43% au lieu de 0%. Donc, il faut bien connaître cette possibilité d'erreur et toujours regarder les images. Et s'il n'y a pas de signal sur le
Mirico, il faut faire attention aux résultats de la carte. Hiệu mà nó càng dốc á, thì chứng tỏ là cái thời gian R2 sao, cái R2 sao nó càng dài, có nghĩa là mức độ sắt trong gan nó càng nhiều. Nhưng mà trong trường hợp mà quá tải sắt cực kỳ nặng, tức là ngay từ những cái thời điểm mà TE đầu tiên á, thì nó đã không còn tín hiệu rồi, tức là do sắt quá nhiều nó sụt ngay từ đầu. Thì chúng ta thấy là ngay từ đầu tín hiệu của nó rất thấp, sau đó những cái TE tiếp theo nó cũng thấp hẳn và nó đi vào cái tín hiệu nhiều nên như vậy. Cái đường cong ở đây màu xanh ở đây mình thấy là nó không có hoàn toàn dốc, nó chỉ là thôi. Và vì cái hình do đó nó ảnh hưởng đến cái hình ảnh mà cái bản đồ R2 sao của các cái hãng máy, tức là giống như bản đồ PDF của các cái hãng á, thì hãng nó cũng cho ra những cái option về bản đồ R2 sao, và dựa vào cái độ dốc của các cái đường suy giảm tín hiệu này thì nó sẽ gây ra một cái hiện tượng sai lệch, đó là đánh giá thấp quá mức. Đánh giá thấp tức là gan nó nhiễm sắt rất là nặng nhưng mà mình lại cho là không nhiễm sắt. Ở cái hình bên trái đây là một cái ví dụ về bản đồ R2 sao. Khi mà mình đặt một cái roi vào đấy á, thì nó cho ra kết quả là nồng độ sắt trong gan ước tính là 60 micromol trên gam, có nghĩa bình thường là dưới 36 thì 60 chỉ là nhiễm sắt nhẹ thôi, nhưng mà thực tế là nhiễm sắt của cái gan này là 500 micromol. Như vậy cái bản đồ R2 sao nó cho ra kết quả rất là sai lệch trong trường hợp là quá tải sắt nặng. Và để tránh được cái sai lệch này thì mình phải nhìn bằng hình ảnh trực tiếp, cái hình ảnh phía bên phải đây. Nếu mình thấy thời điểm mà thu nhận tín hiệu TE đầu tiên là 1,2 ms mà nhu mô gan nó đã đen rồi thì chứng tỏ là nó nhiễm sắt nặng ngay từ đầu. Alors, on peut corriger cette erreur avec deux possibilités. Première solution, c'est de comparer aux muscles et de forcer le calcul du R2 étoile en prenant cette comparaison. Donc, ça impose d'utiliser une antenne du tunnel pour prendre en compte le signal du muscle, mais ça permet d'éviter cette sous-estimation du R2 étoile. Thì có hai cái phương pháp để mà giải quyết cái tình trạng mà đánh giá thấp cái nồng độ sắt trong gan. Thực tế trong trường hợp là gan quá tải sắt nặng như cái ví dụ hồi nãy thì phương pháp thứ nhất đó là mình sẽ dùng phương pháp ngoại suy, tức là thay vì để cho tín hiệu của thời điểm TE đầu tiên nó thấp như vậy thì mình sẽ nâng nó lên so với bằng tín hiệu của cơ cạnh sống. Người ta gọi là phương pháp ngoại suy, có thể là sử dụng tín hiệu của cơ làm tín hiệu gốc ban đầu của nhu mô gan. Deuxième solution, c'est de prendre une autre méthode de quantification, c'est la quantification par ce qu'on appelle la méthode SIR, c'est-à-dire le Signal Intensity Ratio, le rapport entre le foie et le muscle. Mais là aussi, c'est indispensable d'utiliser une antenne du tunnel parce que sinon, on va avoir une erreur de surestimation de la surcharge en fer, puisqu'on va prendre un signal qui va être diminué par rapport aux muscles si on prend une antenne de surface. L'algorithme va dépendre du champ magnétique et les algorithmes sont intégrés dans le logiciel Emercantif. Thì cái phương pháp thứ hai để mà giải quyết cái tình trạng là đánh giá thấp cái nồng độ sắt trong gan trong trường hợp là quá tải sắt nặng ấy, thì là sử dụng cái phương pháp SIR. SIR là viết tắt của chữ là Signal Intensity Ratio, có nghĩa là tỷ lệ tín hiệu của cơ và gan. Thì phương pháp này là được phát triển bởi thầy từ những năm là 2004. Thì phương pháp này người ta sẽ sử dụng một cái body coil, có nghĩa là cái coil mà gắn sẵn trong máy MRI chứ không phải là những cái coil mà mình lồng vào trên bụng bệnh nhân khi mà mình chụp. Thì mình sẽ đo tín hiệu, một cái roi tín hiệu của cơ cạnh sống, một cái roi ở trong nhu mô gan, và mình làm cái tỷ lệ tín hiệu gan trên tín hiệu cơ. Và khi mà đã đưa vào cái phần mềm Emercantif thì nó sẽ nhận ra các cái tỷ lệ tín hiệu này và nó sẽ cho ra cái thông số là R2 sao. Và cái phương pháp SIR này cho phép là đã được nghiên cứu và cho thấy là kết quả chính xác trong những trường hợp mà gan quá tải sắt nặng. Cái hình ảnh mũi tên đỏ, cái dấu nhấn phía dưới này là một cái trường hợp là khi mà mình chụp bằng cói bề mặt có nghĩa là những cái cói mà mình thấy là lồng vào bụng bệnh nhân hay là chụp bao quanh não bệnh nhân, khi mình chụp cộng hưởng từ sọ não chẳng hạn, thì đó là những cái cói bề mặt, thì nó sẽ làm
tạo nên một cái gradient tín hiệu từ bề mặt cho đến độ sâu tùy theo độ sâu, cho nên là mình không thể đo được. Nó giống như là cái bù trừ gen trong siêu âm vậy, tín hiệu của gần càng bề mặt thì càng cao, nhưng mà trường hợp này là sai lệch, mình phải dùng body coil. Donc ici aussi, vous avez comme solution soit d'acheter les options des constructeurs, la même option qui peut vous donner à la fois le R2 étoile et le PDFF, avec deux cartes séparées ici, soit des cartes de R2 étoile, soit des cartes de T2 étoile, mais on peut faire la conversion bien sûr. Ou soit vous pouvez prendre la même séquence, toujours la même séquence multi-écho de gradient, et utiliser le logiciel Mercantif pour obtenir un calcul du R2 étoile, un calcul du R2 étoile avec extrapolation, mais aussi en même temps sur ces séquences, si vous avez utilisé l'antenne body, vous pouvez avoir simultanément, avec une seule séquence en apnée, également la méthode SIR. Như vậy thì để định lượng gan, định lượng mỡ và sắt ở trong gan đồng thời á, thì mình tóm lại là mình có hai option. Cái thứ nhất là mình mua một cái chuỗi súng option của hãng máy là GE hay là Philips hay là Siemens, thì nó cho ra các cái bản đồ PDFF và bản đồ R2 sao, và mình chỉ việc là đặt cái roi vào đó và nó sẽ đọc ra cho mình là FF bao nhiêu, R2 sao bao nhiêu. Và một cái option thứ hai đó là mình sẽ chụp một cái chuỗi xung multi echo gradient, mà cái chuỗi xung này mình có thể chụp ở bất cứ cái máy là 1,5 hay là 3 Tesla kèm theo với cái phần mềm MR Contif miễn phí này. Thì khi mà mình chụp bằng cái chuỗi xung multi echo gradient và đọc bằng MR Contif thì nó sẽ tích hợp các cái phương pháp tính PDFF cho mình, tính làm sao để tính ra R2 sao dựa vào cái phương pháp R2 sao, và có thể là kết hợp với cả SIR và kết hợp phương pháp ngoại suy nữa, cho nên nó sẽ cho ra một cái giải định lượng mỡ và sắt ở trong gan rất là rộng và hạn chế các cái sai lệch của các cái bản đồ giống như là trong cái ví dụ trước. Qu'est-ce que cela donne? Eh bien là, on a pris 105 patients avec biopsie et vérification de la concentration hépatique en fer sur des appareils 3 Tesla Philips et Siemens. Et on a comparé le R2 étoile ou la méthode SIR. Et ici, vous avez le R2 étoile sans extrapolation, qui vous montre bien que par rapport à la concentration hépatique en fer ici, vous avez une augmentation progressive qui est tout à fait normale du R2 étoile. Puis ensuite, vous avez des erreurs de calcul parce qu'il y a une sous-estimation du R2 étoile. Par la méthode, en associant la méthode d'extrapolation, on a un R2 étoile qui est amélioré. Il reste encore des variations de calcul, mais qui peuvent être aussi des variations de calcul biochimiques. Et puis, vous avez ici le résultat obtenu par le SIR, qui est peut-être un petit peu meilleur pour les fortes surcharges, mais qui est nettement moins bon pour les faibles surcharges. C'est pour ça que de plus en plus, on utilise la méthode R2 étoile avec extrapolation, parce que ce n'est pas très grave de faire une petite erreur sur les fortes surcharges. C'est plus important d'être plus précis sur les faibles surcharges. Sinon, l'autre possibilité, c'est de combiner les deux méthodes, et le logiciel Mercantif permet de faire les deux. Như vậy đây là thầy giới thiệu một cái nghiên cứu mà đánh giá so sánh cái phương pháp định lượng sắt ở trong gan bằng kỹ thuật chụp cộng hưởng từ đo R2 sao và có đối chiếu với sinh thiết. Thì hình ảnh đầu tiên ở bên trái là cái bản đồ so sánh đánh giá sắt bằng R2 sao chụp trên cộng hưởng từ và có đối chiếu với sinh thiết. Thì chúng ta thấy là ở cái trục ngang ấy là cái nồng độ sắt trong gan mà đánh giá bằng micromol trên gam và đo bằng trên sinh thiết ở thì cái khoảng mà từ 0 cho đến 200 thì nó có một cái sự tăng dần tuyến tính giữa R2 sao và cái nồng độ sắt trong gan của sinh thiết. Nhưng mà từ cái thời điểm mà 200 micromol mà trở lên thì bắt đầu nó mất cái sự tăng tuyến tính giữa cái R2 sao và cái nồng độ sắt thực tế. Như vậy là cho thấy phương pháp R2 sao thì nó tốt khoảng trong cái khoảng là dưới 200 micromol, nhưng mà khi mà gan có tải sắt nặng hơn thì nó không có chính xác nữa. Cái hình ảnh thứ hai là mô tả là kỹ thuật R2 sao đó nhưng mà kết hợp với phương pháp là tăng lên cái phương pháp ngoại suy, có nghĩa là sử dụng tín hiệu cơ như là tín hiệu của gan ban đầu. Thì chúng ta thấy là nó ở thời điểm là ở những cái trường hợp gan quá tải sắt mà trên 200
cho đến 400, 500, 600 thì nó bắt đầu là có cái sự tăng dần tuyến tính hơn với R2 sao mà có sử dụng là phương pháp ngoại suy này. Và cái cuối cùng là cái hình ảnh thứ ba là chúng ta thấy là cái nồng độ sắt trong gan mà đo bằng MRI với lại là nồng độ sắt sinh thiết mà sử dụng bằng phương pháp SEER, có nghĩa là tỷ lệ tín hiệu của gan và cơ thì nó cho thấy là một cái sự tổng tăng tuyến tính rất là ổn định. Tuy nhiên nó lại ít tuyến tính ở những cái điểm mà gan ứ sắt nhẹ, tức là khoảng 0 tới 100 thì các cái điểm này nó không được tuyến tính ổn định lắm. Như vậy cái cách tốt nhất, tối ưu nhất là kết hợp của phương pháp R2 sao kèm ngoại suy và cái phương pháp SEER. Và khi mà mình sử dụng cái phần mềm MR Cognitive thì hai cái phương pháp này đã được tích hợp vào nhau và máy nó sẽ sử dụng lựa chọn cái R2 sao tối ưu cho mình. Dans l'étude de reproductibilité sur 40 patients explorés sur 2 machines 1.5 et 3T, on a une très bonne corrélation quand on utilise le tandem multi-écoute gradient et logiciel émercantif entre la machine G1.5 et Siemens 3T. On a une parfaite corrélation avec un facteur entre les deux qui est équivalent à la différence de champ magnétique. Quand on prend chez ces mêmes patients les maps Ideal IQ ou Liverlab, eh bien, on obtient une corrélation qui est également bonne, mais en fait, en réalité, on s'aperçoit que probablement certains points ne sont pas au bon endroit parce qu'il y a une sous-estimation. Ici, c'est une sous-estimation du 3T uniquement, mais ici, c'est probablement une sous-estimation du 1.5 et du 3T. Thì đây là một cái nghiên cứu để so sánh cái độ ổn định của cái phương pháp định lượng sắc bằng MR Cognitive và bằng cái bản đồ R2 sao của các hãng máy. Thì cái hình bên trái này là cho thấy là mình so sánh là khi mà mình chụp chuỗi xung multi echocardiogram và đọc bằng MR Cognitive thì dù là máy 1,5 Tesla hay là máy 3 Tesla thì cái tỷ lệ nó cho trên cùng một bệnh nhân thì nó tăng rất là tuyến tính, tăng gần như là thẳng trên một đường thẳng, nó tỷ lệ rất là tốt. Khi mà mình áp dụng cái MR Cognitive này, sự khác biệt của 1.5 Tesla và 3 Tesla nó không ảnh hưởng lên cái giá trị mà gan nhiễm, cái nồng độ sắt trong gan mà mình đo được. Cái hình bên phải này là mình cũng thực hiện trên 40 bệnh nhân và mình sử dụng cái bản đồ R2 sao của GE hoặc là của Siemens mà một mặt là trên 1,5 Tesla, một mặt là trên 3 Tesla. Thì khi mình so sánh lập cái tỷ lệ thì thấy là ở cái khoảng là từ 0 cho đến 300 micromol trên gam thì nó tăng khá ổn định, nó tương tự nhau giữa hai cái trường, từ trường 1,5 và 3 Tesla. Nhưng mà càng về sau khoảng từ 300, 400, 500 micromol, tức là trường hợp quá tải sắc nặng đó, thì các cái kết quả bắt đầu cho ra sự sai lệch giữa hai cái từ trường khác nhau. Như vậy cái nghiên cứu này cho thấy là sử dụng multi echocardiogram và đọc bằng MR Cognitive nó cho cái độ ổn định và độ lặp lại cao hơn so với cái sử dụng các cái bản đồ của hãng máy. Alors, on n'a pas le temps de faire d'analyser les différences suivant les étiologies. Ce qu'il faut surtout savoir, c'est que dans les hémochromatoses génétiques, il n'y a pas de surcharge en fer dans la rate, alors que dans les autres, il y a potentiellement une surcharge dans la rate et qu'on peut aussi on peut aussi quantifier à chaque fois le fer dans la rate. Thì đây là một cái sơ đồ để cho thấy là chúng ta định hướng các cái nguyên nhân của gan quá tải sắt là do nguyên nhân nào. Cái hình ảnh A ở đây là một cái trường hợp là bệnh huyết sắc tố di truyền type 1 thì chúng ta thấy là nhu mô gan nó rất là đen và nhu mô lách và thận bình thường, chứng tỏ đây là một cái phù hợp với một cái bệnh lý huyết sắc tố mà type 1, tức là chỉ có quá tải sắt, lắng đọng sắt ở trong gan mà không lắng đọng sắt ở trong lách. Donc, pour le fer, la synthèse que l'on peut donner, c'est que l'hyposignal augmente avec la concentration en fer, le temps d'écho et le champ magnétique, que la formule Dixon qui marche pour la graisse peut aussi nous permettre de détecter la surcharge en fer lorsque la valeur est négative. La concentration en fer peut être donnée par une formule simple en divisant le R2 étoile calculé par le champ magnétique.
Lorsqu'il y a une surcharge majeure, cependant, l'effondrement du signal peut faire sous-estimer le R2 étoile et donc la concentration en fer. Il faut utiliser une antenne corps alors pour servir de sécurité en comparant aux muscles paravertébraux. La mesure du R2 étoile est parfaitement reproductible si on utilise une méthode identique et on peut aussi analyser le signal de la rate pour distinguer les étiologies. Như vậy thì thầy đã giới thiệu qua cái phần mà cộng hưởng từ định lượng gan nhiễm sắt. Thì tóm tắt lại phần này em sẽ xin đi nhanh, đó là cái mức độ giảm tín hiệu của gan thì tỷ lệ với nồng độ sắt, cho nên với cái thời gian TE với từ trường MRI thì mình có thể tính R2 sao và chụp một cái chuỗi xung multi echocardiogram đọc bằng ml công tiếp thì nó có cái sử dụng cái mức độ tải lập rất là cao. Nếu mà mình cho dù mình làm giữa máy 1,5 Tesla hay là máy 3 Tesla, và trong lưu ý trong trường hợp quá tải sắt nặng thì tín hiệu gan sụt giảm mạnh ngay từ đầu. Thì khi mà mình đọc bằng các cái bản đồ R2 sao mà không nhìn bằng các cái hình ảnh trực tiếp thì nó có thể gây ra cái kết quả sai lệch. Xin lỗi quý thầy cô, quý chủ tịch đoàn vì thời gian hơi có, nhưng mà chắc còn khoảng 5 phút để thầy em giới thiệu cái phần mà thực hiện thực tế về phần mềm ở đây. Pour terminer, je peux vous montrer juste en un instant comment est-ce qu'on peut faire une quantification. Je vais aller sur Internet, sur ce site-là, et vous voyez que je peux aller voir des dossiers déjà chargés, ou je peux charger aussi sur mon disque dur. J'ai pris... Pardon, je vais dire directement. D'accord, je vais prendre l'examen vietnamien. Ở đây là các anh chị thấy là thầy đang vào một cái trang web, thì các anh chị sẽ thấy địa chỉ ở đây. Thì để sử dụng thì các anh chị chỉ việc là đăng ký miễn phí. Thì nếu mà những cái bệnh viện hoặc là những cái cơ sở y tế mà không có hệ thống PAC, mình có thể chụp cộng hưởng từ xong rồi mình lưu cái file DICOM và mình tải cái file DICOM ở đây. Ở đây thầy đang lấy ví dụ một cái ca mà chụp tại trường Đại học Y Dược Huế vào tháng 10 2021 theo cái chuỗi xung multi echocardiogram mà thầy đã để protocol sẵn trên cái trang web rồi. Khi mình chụp vào thì mình tải lên trực tiếp ở trang web này, mình có thể đo sắt và mỡ. En bougeant verticalement, j'ai les différents plans de coupe, et en bougeant horizontalement, j'ai les différents temps d'écho. Je vais positionner les ROI. Chuỗi xung này mình chụp khoảng mất 15-20 giây nín thở thì nó sẽ cho ra cái hình ảnh như vậy. Khi mình tải vào phần mềm em ra con tiếp, mình sẽ đặt các cái roi như sau: 3 roi cho nhu mô gan, 2 roi cho cơ cánh sống, 1 roi cho lách, 1 roi để cho cái phần nhiễu nền, và cuối cùng nó sẽ cho ra kết quả. Je ne sais pas si c'est bien. Hein. C'est d'hier. Oui, c'est bien. Ở đây thì khi mà sử dụng phần mềm này nó cho ra kết quả tự động luôn, và kể cả tiếng Việt thì tất cả chỉ trong vòng khoảng là chưa đến 1 phút. Thì cái phần anh nói như vậy, các anh chị chỉ việc lên trang web và tải cái DICOM của bệnh nhân, chụp vào các cái thông số chuỗi xung tùy theo từng hãng máy, tùy theo từng từ trường, thì thầy cũng đã để trên trang web. Rất là nhanh và tiện. Đây là một bệnh nhân tại trường mình. Autrement, on peut charger aussi un logiciel et l'utiliser sur son poste. Thì nếu mà các anh chị có thể là hai lựa chọn, hoặc là sử dụng trên trang web trực tiếp, hoặc là tải phần mềm về cài đặt trong máy, hoặc có thể là một số nơi thì họ cài lắp sẵn vào trong hệ thống PAC luôn, giống như nhiều nơi trên thế giới. Đây là sử dụng bằng phần mềm. Đó thì nó sẽ cho ra kết quả ngay lập tức, rất là nhanh.
Voilà, je vous remercie et je suis à votre disposition si vous avez des questions. Như vậy thì thầy đã kết thúc phần trình bày ở đây. Cảm ơn sự chú ý lắng nghe của quý thầy cô và các anh chị em đồng nghiệp. Nếu các anh chị có câu hỏi nào thì thầy sẵn sàng trả lời sau đó. Dạ, em xin mời chủ tịch đoàn. Xin mời thầy. Chắc là câu hỏi cuối buổi đấy, tại vì cái bài của thầy còn hơi trễ rồi. Dạ. Je vous remercie beaucoup de votre présentation. La question, on va mettre en postérieur. Non, le suivant. The next speaker. Hello. Good morning, Professor Clever. Morning. Do you have me? Do you have me? Yes. Yes. It's our great pleasure to have you in this workshop in the University of Medicine and Pharmacy at Huế. Now is a time for you to have your presentation. The name of the presentation is on CUS, the Contract Enhancement Ultrasound, Diagnosis and Intervention for Hepatic Lesions. Tôi xin nói bài bằng tiếng Việt thì đến cái phiên phần trình bày của thầy Clever. Giáo sư Clever đã từng là chủ tịch hội hiệp hội siêu âm của châu Âu, và hôm nay em trình bày cái bài về ứng dụng siêu âm chất tương phản trong chẩn đoán và can thiệp các cái thương tổn của gan. Yes. So, good morning, dear Chair. Thanks for the very friendly introduction. It's a great pleasure to share with you our experience regarding contrast and ultrasound in hepatic lesions and interventions. Lời đầu tiên thì giáo sư muốn gửi đến lời cảm ơn chân thành đến chủ tịch đoàn, và hôm nay là thầy sẽ giới thiệu cho các quý đồng nghiệp những cái kinh nghiệm của thầy nó liên quan đến cái lĩnh vực siêu âm có chất cản âm trong chẩn đoán và can thiệp những cái tổn thương ở gan. For those of you who would like to see more of our cases from today, you could just use your mobile phone and scan the QR code, and you could join us on Instagram with a couple of nice cases. Thì nếu mà quý đồng nghiệp các anh chị muốn biết thêm nhiều những cái cá lâm sàng hay cũng như những cái thông tin về siêu âm có chất cản âm, thì ở đây thầy có để một cái QR code, đó là một cái tài khoản Instagram, trên đó thầy có rất nhiều những cái cá lâm sàng hay những cái hình ảnh mà các anh chị có thể tham khảo. So liver lesions have a prevalence approximately around about 5% of the whole population. Cái tổn thương ở gan thì nó có một cái tần suất lưu hành là khoảng 5% trong toàn bộ dân số. Unfortunately, patients with cancer have got a risk around about 25 to 50% of having liver mets at the day of diagnosis. Nhưng mà không có may mắn là đối với những cái bệnh nhân mà có bệnh lý u ác tính thì có khoảng từ 25 tới 50% là có cái tổn thương gan di căn ở ngay cái tại thời điểm mà chẩn đoán. In order to offer the patient the best treatment, we use contrast and ultrasound for this tool. Thì để mà chúng ta có một cái chẩn đoán nó chính xác và có một cái tiên lượng nó tốt, cũng như là có một cái kế hoạch điều trị nó chuẩn xác, thì cái việc mà sử dụng siêu âm có chất cản âm thì nó sẽ hỗ trợ rất là tốt trong việc phát hiện những cái tổn thương di căn này. The key question is, can my device do this kind of job? Cái câu hỏi quan trọng đó là cái máy siêu âm của các chị có thực hiện được cái siêu âm có chất cản âm này không? So when you see this old equipment, I think it's from the year 65,
you will probably have no success if you inject contrast. Thì khi mà các anh chị nhìn hình ảnh này thì với một cái loại máy mà có thể là từ năm 1965 thì có thể là chúng ta sẽ không thực hiện được cái siêu âm có chất cản âm nếu mà chúng ta sử dụng cái loại máy mà đã quá lâu đời như thế này. Because you need a special contrast software which is either upgraded on your system or already installed on your system. Do đó mà các anh chị muốn thực hiện siêu âm có chất cản âm thì các anh chị phải có một cái phần mềm nó đặc hiệu và các anh chị có thể là upgrade có thể là tải nó về hoặc là các anh chị phải cài đặt vào trong máy siêu âm các anh chị để mà có thể thực hiện được cái loại siêu âm này. How does a contrast ultrasound bubble looks like? Thì cái siêu âm có chất cản âm, cái chất cản âm đó nó có hình ảnh như thế nào? The diameter is similar like a red blood cell, and the first generation was filled with air. Nowadays it's filled with gas. Thì cái kích thước của cái chất cản âm, tức là cái vi bào khí này á, thì nó kích thước giống như là một cái hồng cầu, và đối với cái thế hệ trước á, thì nó sẽ chứa khí ở bên trong, nhưng mà đối với những cái thế hệ sau này thì nó sẽ chứa cái chất đó gọi là perfluorocarbon gas. Every bubble has got a shell, either palmitin shell, albumin, or lipid shell. Thì đối với cái vỏ của cái bào khí này thì nó có thể là bao gồm cái axit palmitin hoặc là albumin hoặc là chất béo. And the major difference in comparison to MRI or CT contrast agents that we have got pure blood pool contrast agent. Thì so sánh đối với những cái chất mà đối quang tư hay là chất cản quang dùng trong CT thì đấy là một cái chất cản âm ở trong siêu âm thì nó là một cái chất cản âm đơn thuần ở trong mạch máu, tức là nó chỉ lưu thông ở trong mạch máu. So you see a bubble, the ultrasound wave hits the bubble and compress and decompress the bubble. Thì khi mà chúng ta thực hiện siêu âm thì các cái sóng siêu âm nó sẽ đè nén một cách không liên tục cái vi bào khí này. So you see the oscillation of the bubble. Và chúng ta sẽ thấy được là cái hình ảnh của cái bào khí ở trên siêu âm. If you have got the correct software, you see the oscillation of a single bubble. Thì nếu mà các anh chị có một cái phần mềm nó đặc hiệu cho cái siêu âm này thì các anh chị sẽ thấy được là cái bào khí này nó vẫn giữ nguyên hình dạng, nó có thể thay đổi kích thước. If you try it without the correct software, this bubble will be bursting immediately. Còn nếu mà các anh chị mà sử